I'm head of school for design and the built environment at University of Canberra. I teach digital media, and today I want to do just a little lecture about digital media, which just kind of defines what digital media is, but also which kind of talks about sort of the history and the future of digital media. Thầy là Sam, thầy là hiệu trưởng của trường thiết kế và công nghệ thực tiễn của trường Canberra, Đại học Canberra. Thì hôm nay thầy sẽ giới thiệu cho các bạn về media nói chung và các cái công nghệ sử dụng cho nó. Alright, so let's start. Imagination is our most powerful ability. Trí tưởng tượng là sức mạnh lớn nhất của con người. Imagination can build empires, it can invent new things, and it can let us create stories that help us understand each other and the world around us. Trí tưởng tượng có thể giúp con người xây dựng cả một cái chế hoặc là sáng tạo ra phát minh ra những cái dụng cụ, những cái đồ vật, và nó có thể giúp con người hiểu nhau trong cái xã hội. But our imaginations only exist in our heads, in our minds, and so if we want to be able to share our imaginations with other people, we need to have some way of communicating that information with them. Nhưng mà trí tưởng tượng thì nó chỉ có tồn tại trong đầu mình thôi, tức là mỗi người sẽ có một trí tưởng tượng riêng, và để có thể phát triển được thì để có thể biến những cái trí tưởng tượng đấy thành hiện thực thì mình cần phải giao tiếp. So computer technology is one of the most important tools for communication, and computer technology has revolutionized the world. Công nghệ máy tính là một trong những cái công cụ để mình có thể giao tiếp, và nó đã cách mạng hóa cái xã hội của con người, cách mạng hóa xã hội của con người. Computer technology was originally created as a calculating tool, and since then computers have become a powerful tool for sharing our imaginations with other people. Và các cái công nghệ máy tính này thì ban đầu nó chỉ phục vụ mục đích là để đếm thôi, nhưng mà sau đó dần dần thì nó đã dần trở thành một cái phương tiện để mọi người có thể chia sẻ, có thể trao đổi, giao tiếp. And digital media is the name we can give to using computer technology to bring our imagination to life. Và truyền thông kỹ thuật số là cái digital media, hay là truyền thông kỹ thuật số là cái tên mà mình đặt cho cái công nghệ máy tính này, để nó đại diện cho một cái công nghệ mà biến những cái trí tưởng tượng của mình thành sự thật, thành hiện thực. So in this seminar, I want to explore what digital media is by looking at how it developed, how we use it now, and how it's likely to become in the future. Thì cái buổi seminar này thì cái slide nội dung của buổi hôm nay sẽ là tìm hiểu về truyền thông kỹ thuật số là gì, bằng cách xem cái quá trình phát triển của nó, cách mình sử dụng nó và cách mà nó sẽ biến đổi tương lai của con người. So let me start by defining what digital media is. In English, digital media is two separate words, digital and media. And each word has its own meaning, which you can actually learn a lot about the meaning just by digging into those words. Thì digital media hay là truyền thông kỹ thuật số nó được tạo bởi hai từ, đó là digital và media. Thì mình có thể sẽ tìm hiểu rất là nhiều thông tin dựa chỉ với hai từ này. So what I'm going to do is I'm going to talk about both of these words separately to just kind of look into those words in a little bit more detail, and then I'm going to use that to help define what I mean by digital media. Thì thầy sẽ cái buổi này thì thầy sẽ đầu tiên là thầy sẽ nói và giải thích từng từ một, sau đó là thầy sẽ ghép hai từ đó lại và
nói về cái mục đích chính của buổi ngày hôm nay là một từ, tức là ý là hai từ đó trong ý nghĩa riêng biệt và hai từ đó khi nó kết hợp với nhau. So I'm going to start with this word media because that's the easiest one to find, and then I'll talk about digital. Đầu tiên thì thầy sẽ nói về từ media, là sau đó thì thầy sẽ nói đến từ digital. So the word media in English comes from an old Latin word which means in the middle or in between. Từ media ở đây là truyền thông, thì nó là một từ, ý nghĩa của nó là ở giữa, in between, ở giữa, nó mang tính là ở giữa. Còn ở giữa trong trường hợp gì thì thầy sẽ nói ngay sau bây giờ. And so this idea of it being in the middle kind of seems like a weird idea, but what it really means is that when two people are talking to each other or trying to communicate with each other in some way, there always has to be something in the middle between those two people. Ở giữa trong bối cảnh này là nó khá là kỳ quặc, nhưng nó có nghĩa là ví dụ có hai người trao đổi với nhau thì cái việc trao đổi đó có một cái sự vật, có một cái vật thể ở giữa, thì ở giữa ở đây là đại diện cho một cái ý tưởng gì đó mà truyền thầy sẽ nói. So for example, right now I'm giving a lecture. I'm talking using my mouth, and then the air is the medium or the media, and then your ears hear it. So without any air in the room, I couldn't talk. So the air is the medium. It's in between what I'm thinking and what you're hearing. Ví dụ cho cái định nghĩa mà thầy vừa nói, đấy là khi thầy đang nói thì thầy nói bằng miệng, thì miệng của thầy và tai của mình là hai chủ thể, thì cái ở giữa ở đây, cái định nghĩa ở giữa ở đây nó chính là không khí. Nếu mà không có không khí thì mọi người sẽ không nghe được những gì thầy nói. Nên là khái niệm media ở đây là ở giữa ở đây nó mang tính trừu tượng. So technologies have become really important media for communication. Television, for example, is a way that one person can tell lots of people about something. The television is the media because it's in between the person who wants to speak and the people who are listening. Và công nghệ trong bối cảnh này nó đóng một vai trò rất là quan trọng. Ví dụ như màn hình, nó là một định nghĩa, nó là một cái media, phương tiện truyền thông giúp cho một người có thể chia sẻ, truyền tải thông điệp tới rất là nhiều người. So that's kind of the idea. One brain and another brain and everything in between is the medium. Thì đây là một cái ví dụ minh họa giữa hai con người nói chuyện với nhau, thì những cái tin nhắn này, của điện thoại này, nó chính là những cái phương tiện ở giữa. So in English, we often talk about the media, which is often sometimes called the mass media as well, which is about journalism and radio and television and the news. Thường thì trong tiếng Anh mọi người ta sẽ hay nói đến the media. Cái từ the media này nó có thể là báo chí, nó có thể là các cái báo đài phát sóng tin tức các thứ. So sometimes in Australia, when I talk to people and say I teach digital media, they think I'm talking about the news. Khi thầy ở Úc thì mà thầy dạy về môn digital media là truyền thông kỹ thuật số, thì mọi người thường sẽ nghĩ là thầy đang chuẩn bị nói về những thứ liên quan đến báo chí. But you know, I'm not just talking about the news. In fact, I'm more talking about creative work. Mà thực chất thì thầy không nói về báo chí hay là những cái việc làm thông tin, mà thầy sẽ nói về cách tạo ra thông tin, cách tạo ra các cái sáng tạo ra các cái sản phẩm. So when I talk about media today, I mean media not the news, but I mean media as just any device or technology that we use to take an idea from one person's head and try to put it into someone else's head. Thì trong xuyên suốt buổi ngày hôm nay thì từ media, ý nghĩa của từ media thầy nhắc đến nó sẽ không liên quan đến báo chí cả, mà nó sẽ về cách
mà thầy sử dụng các cái công cụ, các cái công nghệ để truyền tải ý tưởng từ trí tưởng tượng của một người đến những người khác. So that's the term digital. So that's the term media. Then now I'm going to talk about the term digital. Thì đấy là những gì tổng quan về từ media mà thầy muốn nói. Bây giờ thầy sẽ chuyển sang nói về từ digital. So originally in English, the word digital comes from means fingers. So this is like a digit. Each finger used to be called a digit. Originally thì từ digital ở tiếng Anh là nó mang ý nghĩa là finger, là bảng ngón tay. Tại vì mỗi một ngón tay kiểu dùng để đếm 1, 2, 3, 4, 5. Thì digital originally là nó hiểu là một ngón bàn tay. So you know you can use your fingers to count, right? 1, 2, 3, 4, 5. So this is like where this word digital came from in old days, in ancient times. Thì mọi người rất là từ bé chắc mình dạy đếm bằng tay 1, 2, 3, 4 thì từ trước đến giờ là cái ý nghĩa của từ digital là nó mang ý nghĩa là một này. Now computers are counting machines. The computers were originally developed to count things. And so that's why we often call computers digital machines. Máy tính thì cái mục đích ban đầu của nó là dùng để đếm, nên là mọi người mới gọi cái việc nên mọi người mới gọi máy tính ban đầu, thời điểm đầu của máy tính ấy là máy đếm, là digital machine. Now I'm going to talk a little bit about history now, which might seem a strange thing to talk about when we're talking about computer technology. But if you can just be patient, hopefully you'll understand why I'm doing this. Thầy sẽ nói về gọi là quá trình hiện đại hóa, tức là quá trình thay đổi của máy tính. So back in the 1800s, many countries in the world began to industrialize. Quay trở về những năm 1800 thì rất là nhiều đất nước, nhiều quốc gia họ bắt đầu cái tiến trình công nghiệp hóa. Before industrialization, people made wealth or became rich by owning land. Thì trước khi công nghiệp hóa thì mọi người trở nên giàu có bằng cách là sở hữu rất là nhiều đất. But after industrialization, people started to become wealthy by owning the ways to make things. So they own factories, for example, made you wealthy. Thì sau quá trình công nghiệp hóa thì mọi người làm giàu bằng cách là sở hữu các cái nhà máy, tức là sở hữu cái khả năng có thể sản xuất tạo ra sản phẩm. In European history, the period from around 1750 is called the Industrial Revolution. Ở châu Âu thì cái khoảng thời gian xung quanh năm 1750 thì nó được gọi là thời kỳ công nghiệp hóa. So all across England, for example, all of the countryside started to be changed into factories and production facilities for making objects. Thì ví dụ như là ở nước Anh thì vào thời kỳ công nghiệp hóa thì những cái vùng nông thôn thì nó dần dần trở thành những cái khu công nghiệp. So every year, people got better and better at making things faster and faster, and they used new technologies like a steam engine to make things go even faster. Thì dần dần, ví dụ như Anh người ta sử dụng cái động cơ hơi nước thì họ làm cho việc sản xuất hàng hóa nó trở nên nhanh hơn. But before factories, if a farmer maybe farmed some wheat and then sent it to a market, it was very easy to count how much wheat the farmer made. You could use pen and paper, and you could easily say, this farmer put this much wheat in, for this much money. Thì ngày trước thì khi mọi người nông dân mà người ta có thu hoạch lúa mì ấy, người ta sẽ rất là dễ cho người ta để tính toán xem sản lượng của một người là bao nhiêu trước khi mà mang nó đến các cái chợ. But old-fashioned ways of counting became very hard to keep working when we developed factories, because so much
material was created, it became too hard to keep track of everything. Nhưng mà khi mà cách mạng công nghiệp hóa, khi mà có quá trình công nghiệp hóa diễn ra ấy, thì nó tạo ra rất là nhiều sản phẩm. Thì lúc này cái việc sử dụng đếm bình thường, cái phương thức đếm sản phẩm bình thường nó không còn hiệu quả nữa, tại vì lúc này đã tạo ra rất là nhiều sản phẩm rồi. So we started to see people developing these calculating machines. Và đấy là lúc mà mọi người đã phát minh ra cái máy đếm. So this is an example of an old calculating machine. You can see that it has numbered buttons to press here, and it would have gears and levers inside, which would allow the person using the machine to add numbers together. Thì đây là một mô hình cái máy tính hay là máy đếm, thì nó có những cái số để mình bấm, và bên trong là nó có các cái dụng cụ, nó có các cái chi tiết, các cái bộ phận để in và ghép những cái số đó lại với nhau. So these machines made up of mechanical parts slowly became more and more complicated until eventually we started to make electronic technology to do this work. Thì ban đầu với những cái máy nó được đơn giản thế này, nhưng mà sau đó thì con người đã phát triển dần dần, máy tính nó trở nên phức tạp hơn và đến cái mức là tạo ra các cái máy tính kỹ thuật số. So the first electronic computers were developed in the 1940s. Cái máy tính kỹ thuật số đầu tiên được phát minh vào năm 1940. And then over the next decades, the computers became smaller and faster. Và trong vòng một thập kỷ tiếp theo thì máy tính nó đã hoạt động nhanh hơn và nó ngày càng nhỏ. So the first computers, if you think about your laptop or even your mobile phone, a computer that was not even as powerful as your smartphone would have needed an entire building back in 1960. Cái máy tính kỹ thuật số đầu tiên thì nó to bằng cả cái căn phòng, và cái hiệu năng, cái hiệu suất của nó thì sẽ không thể nào bằng được một cái điện thoại, ví dụ như kiểu cái mình đang cầm hay là những cái laptop mà mọi người sử dụng. So going back to what I was saying before, these devices and machines were originally created to add numbers together, and eventually computers were developed as a very fast way to add numbers together. Vào cái thời điểm trước thì những máy tính như này thì nó chỉ có chức năng đơn giản là cộng hay là ghép những cái số lại với nhau thôi, nhưng mà bây giờ thì nó đã làm cái việc ghép và cộng đó thêm rất nhiều chức năng nữa, nhưng mà rất là nhanh. So that's why we talk about computer technology as digital technology. It's counting technology. It's just that computers can do a lot more as well. Thì đấy là lý do vì sao mà thầy nói về máy tính kỹ thuật số là máy tính đếm với tốc độ xử lý rất là nhanh. So sometimes we talk about the difference between digital technologies and analog technologies. Thường thì mọi người sẽ nói đến hai khái niệm, đấy là công nghệ kỹ thuật số và công nghệ analog. And so examples are maybe television that is still electrical, but it doesn't use digital technology. It's just using an analog signal. Có một ví dụ là về analog, đó là TV analog, thì lúc này nó chỉ dùng các cái tín hiệu analog thôi, nó không có dùng cái công nghệ gì liên quan đến kỹ thuật số cả. Or an analog clock with hands that move around and count the time compared to a digital clock. Hay là có cái đồng hồ analog thì nó chỉ có các cái kim để chỉ giờ thôi, nó không có hiển thị điện tử hay là những thiết bị gì liên quan đến hiển thị điện tử cả. Another really good example is the difference between analog photography, where you take a photograph and have film, and you need to develop the film, versus, say, digital photography, where there's no film. Ngoài ra còn một cái ví dụ nữa, đấy là chụp ảnh analog, tức là chụp ảnh xong nó sẽ ra phim cho mình, và mình sẽ phải xử lý cái phim đó. Và cái là đi chụp ảnh kỹ thuật số hay là sử dụng chính cái cam của điện thoại.
So you can see that a lot of analog technologies have been replaced with digital technologies because the digital technologies are usually more convenient. Thì tại vì những cái ưu điểm, những cái tại vì những cái kỹ thuật những cái công nghệ kỹ thuật số nó rất là nhanh, nên là mọi người dần thay thế cái công nghệ analog sang công nghệ kỹ thuật số. Tại vì nó rất là nhanh, nó rất là tiện lợi. So all of these things that I've been talking about, whether it's sounds or pictures or video or even the time, are really just different kinds of information. Thì tất cả những cái lời những cái bài viết, xong rồi âm thanh hay là cả thời gian nữa thì nó là một dạng của thông tin. And so the really interesting thing about computers is because they are counting machines, they can treat all pieces of information just as numbers. Và có một điều đặc biệt của cái công nghệ kỹ thuật số đấy là nó coi tất cả các dạng thông tin, ví dụ như mình nói đấy là lời nói này, âm thanh này, chữ viết này, thời gian là một dạng số. So this is a really important point because computers treat all information the same, which means that you can have a single device for lots of different kinds of media. Và tại vì nó coi tất cả các dạng thông tin đó chỉ như là số thôi, nên là mình chỉ cần một cái thiết bị kỹ thuật số, thiết bị điện tử để xử lý rất là nhiều các công việc đồng thời liên quan đến cả chữ viết, âm thanh, hình ảnh, thời gian. So think about it this way. If I wanted to take photos in the past, I would need a camera. And then if I wanted to listen to some music, I would need a record player. And if I wanted to watch a film, I would need a projector. Ví dụ đấy là trong quá khứ thì nếu như mà mình muốn chụp ảnh thì mình sẽ cần có một cái camera riêng. Mình muốn nghe nhạc thì mình cần phải có một cái đài nghe riêng. Và nếu mà muốn xem phim thì mình cần phải có một cái máy chiếu riêng. But because I can do everything with one device, computer device, it means I only need one device for doing all those things. Còn với công nghệ kỹ thuật số thì mình chỉ cần một thiết bị điện tử cho tất cả các cái tác vụ mình vừa mới nói ở phần trước. So that's what I mean by this idea of digital media. Media is the thing that is in between two heads, and digital we mean computer technology. Thì đấy là ý nghĩa khi mà mình tách riêng hai từ digital và media ra, tổng hợp lại thì media nó mang ý nghĩa là cái gì đó, một cái gì đó ở giữa, là mang tính chất là truyền tải. Còn digital ở đây, kỹ thuật số ở đây là mang ý nghĩa là về công nghệ và công nghệ. So we're using digital technology to let us share our imaginations with other people. Thì khi ghép hai từ đấy lại thành digital media hay là truyền thông kỹ thuật số thì nó mang ý nghĩa là sử dụng công nghệ để truyền tải suy nghĩ, truyền tải thông điệp. So this is a good kind of definition, but it's probably helpful if I use some examples to explain a bit further. Thì đây là một cái định nghĩa rất là hay và thầy sẽ lấy ví dụ thêm cho các bạn để hiểu thêm về cái từ digital media. So I don't know if anyone has seen this image before. Does anyone know what this image is? Mọi người có thể đoán được cái này là gì? Not negative, but good imagination. So this is probably no. If I showed my students this picture, they wouldn't know either. So this is a picture from a movie called Westworld. From I think it was 1973. Khi mà thầy mở hình ảnh này thì rất là khó để cho mọi người nhận biết, nhưng mà đây là hình ảnh trong bộ phim Westworld có năm 1975. Has anyone seen the recent series Westworld on TV? No. So this is an old one that was back from 1973, and this was the first computer image used in a movie. Đây là hình ảnh đầu tiên mà được sử dụng trong phim truyền hình. So this was like the first time we ever saw digital technology used to make a film.
hình ảnh ví dụ trong việc sử dụng kỹ thuật số trong truyền hình. So the whole movie didn't look like this. It was just one little part of the movie when they wanted to show what the robot could see, and this is what they showed on the screen. Is the robot what the robot saw. Tức là hình ảnh này là hình ảnh mà tức là tức là biên đạo diễn người ta muốn cho mọi người thấy đây là hình ảnh mà máy tính nhìn thấy con người. But I wouldn't call this digital media because audiences who were watching that in 1973 weren't watching it on a computer, they were watching it on a cinema screen. Nhưng mà thầy không muốn gọi đây là truyền thông kỹ thuật số, tại vì thời điểm đó thì người ta không có xem cái bộ phim này ở trên máy tính mà người ta xem ở một cái rạp. For me, digital media has to have the information created on a computer and also used or consumed or viewed on a computer. Thầy muốn nói về cái việc truyền thông kỹ thuật số ở đây là nó là phải được các cái nội dung của nó và cách nó được thể hiện là phải ở trên một cái máy tính. So computers, as I mentioned before, were very large and very expensive until the development of microprocessors. Thì các cái thế hệ máy tính đời đầu ấy nó rất là to, cho đến rồi sau đó thì nó có một cái cuộc cách mạng để làm nhỏ dần các cái máy tính nó thành các cái máy tính nhỏ hơn thông qua việc là có sự phát minh ra các cái bộ vi xử lý microprocessor. From about the mid-1970s, so from around 1976 or 1977, personal computers started to be sold, like this one. Thì vào những năm 1960, 1970 thì những cái máy tính tại gia như thế này nó bắt đầu được bán, bắt đầu được thương mại. So personal computers were small and quite inexpensive, and so families could buy them. Thì những cái máy tính tại gia đầu tiên này thì nó tương đối nhỏ nhưng mà nó rất là đắt. And the important thing about these computers is they often had better graphics and sound than business computers. Thì những cái máy tính tại gia như này thì nó có đồ họa đẹp hơn và có âm thanh tốt hơn so với những cái máy tính business, kiểu máy tính kiểu công làm kiểu cho làm việc. So because they were designed to be cheap and easy to use, they could also be usually plugged into a normal television. Thì vì nó tương đối là rẻ và có nhiều tính năng nên là và nó cũng có thể được cắm vào một cái TV để trình chiếu. So home computers were really important because they introduced computers to a lot of children in the 1970s, and this was something that was really important for us to get to where we are today. Thì cái việc phát triển những cái máy tính tại gia này nó rất là quan trọng vào những năm 1970, tại vì nó giới thiệu máy tính đến các cái trẻ em thì tại vì nó tức là ý là nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều đến cái thời điểm bây giờ. Ý là mình hiểu là trẻ em này được tiếp cận với máy tính bây giờ nó sẽ có những phát triển trên máy tính, nó ảnh hưởng rất là lớn đến cái thời điểm hiện tại. So parents wanted to buy personal computers for their children because parents believed that their computers would be good for education. Thì vào thời điểm đấy thì mặc dù có nói ở trước là nó đắt, nhưng mà các bậc phụ huynh thì cũng muốn mua cái máy tính này cho con của họ vì họ nghĩ rằng là nó sẽ tốt cho việc giáo dục của thầy. And kids wanted computers because you could play games on them. Trong khi đấy thì bọn trẻ con nó thích máy tính tại vì nó có thể chơi game trên đấy. So this was a perfect combination. It meant that parents were buying the computers, the kids were using the computers. Thì nó là một cái sự kết hợp tương đối hay vì bố mẹ muốn mua máy tính cho con học nhưng mà con lại thích chơi game. So around the same time, these things were coming out. So these are game consoles. So now obviously we have Xbox 360 or PlayStation 5 or whatever.
the Nintendo Entertainment System (NES) was one of the first computer game consoles. Thì vào cũng cái khoảng thời gian đấy, khoảng những năm 1970 thì những cái trò chơi điện tử bắt đầu ra đời, những cái game console, những trò tay cầm điều khiển bắt đầu ra đời. So these are also computers, but because they were really made for playing games, you couldn't actually write your own programs or make your own games for them. Lúc này thì cái trò chơi này thì nó về một mặt nào đấy thì các cái tay cầm điều khiển này nó cũng được coi là một cái máy tính, nhưng mà khác với cả cái bàn phím mà mọi người hay dùng để kiểu như là nhập code hay là tự viết chương trình, thì nó chỉ được dùng để chơi game thôi. So I'm very interested in computer games myself, and I could do a whole lecture on computer games, but I won't. I'll just mention it now and keep going. thầy thì rất là muốn nói về game, trò chơi điện tử, nhưng mà thầy có thể dành cả buổi để nói về trò chơi điện tử, nhưng mà thầy sẽ giữ đến cho riêng. So through the 1980s and into the 1990s, as computers got more and more powerful, we started having better graphics, and that needed more and more storage space on the computer. Thì vào những năm 1980, 1990 thì các cái đồ họa trên máy tính nó dần trở nên là xịn sò hơn, thì lúc này máy tính nó cần nhiều cái dung lượng để lưu trữ. So in the 1990s, the CD-ROM became popular. Thì vào những năm 1990 thì cái CD-ROM đĩa sử dụng ROM thì nó phát triển mạnh. So this is an advertisement for an old advertisement for a multimedia computer which had a CD-ROM. Thì cái CD-ROM này nó cung cấp rất là nhiều bộ nhớ cho máy tính để có thể xử lý tốt hơn những cái graphic, theo nó có thể áp đảo được sự phát triển của đồ họa. So CD-ROMs allowed you to have video and lots of images and sound on your computer. Thì đến CD-ROM này nó cho phép máy tính của mình có thể lưu trữ, có thể xử lý đồ họa, âm thanh hay là hình ảnh trên máy tính. We call this multimedia, and it allowed a whole range of new types of games and new kinds of media to be created. Thì cái này nó gọi là công nghệ đa phương tiện, và nó cũng được dùng để xử lý các cái công việc liên quan đến thiết kế game. So the important thing about computers in the home is that they allow people to make media, not just consume media. Thì cái sự phát triển này nó cho phép người dùng máy tính có khả năng là tạo ra các cái sản phẩm truyền thông, sản phẩm media, thay vì chỉ có tiêu dùng nó, thay chỉ sử dụng nó, mà bây giờ mình có thể tạo ra. Now this is a really, really important point, because if you think about old media like television or radio or newspapers, you can't make television shows to share with people. You need a broadcasting station. Thì cái điều này nó rất là quan trọng, tại vì nếu như mình sử dụng các cái công nghệ cũ như ở nhiều TV analog này, xong rồi đài máy nghe đài, thì lúc đấy thì mình chỉ có thể tiếp nhận được thông tin thôi, mà mình phải thông qua một cái trạm phát. Nhưng mà bây giờ thì với cái sự phát triển của công nghệ số này thì mình hoàn toàn có thể tự tạo ra nội dung của chính mình và truyền tải cho người khác. So technologies like television is one person makes the idea, or one person makes the media, and a million people watch it. Thì cái điểm đến ở đây là một người ai cũng có thể tạo ra các cái sản phẩm, và sau đó là có thể chia sẻ cho hàng triệu người. But computers allow us to work in both ways. We can consume media, but we can also make media. Thì lúc này máy tính nó không chỉ nó có nhiều chức năng hơn,
thay vì chỉ có tiếp nhận mà lúc này là còn có thể truyền tải. Okay, so that was talking about what happened in the past. More recently, some very important changes have occurred, which I want to talk about. Thì những gì thầy vừa nói là nó đã ở quá khứ rồi. Bây giờ hãy cùng xem là ở hiện tại thì công nghệ kỹ thuật số này, xong rồi các cái nội dung sản phẩm đó thì hiện tại nó đang như thế nào. So in these early days, like this, the computer was just by itself. It wasn't connected to anything else. Thì ví dụ quay trở lại với cả cái máy tính tại gia thì cái máy tính này nó không được kết nối với một cái gì khác cả. Nó chỉ là máy tính tại gia sử dụng ở nhà. If you made something on your computer at home, like if this boy made something, he would have to save his creation onto a floppy disk. Floppy disk is here. And then he would have to give them to his friends if he wanted to share things with them. Lúc này do là máy tính là nó chưa được kết nối, nó đứng một mình nên là nó không kết nối với máy tính khác, nên là nếu ví dụ như cái thằng bé này nó tạo ra một cái sản phẩm gì đó thì nó sẽ phải lưu ở những cái gọi là floppy disk, cái đĩa. Thì rồi nó nếu mà nó muốn chia sẻ với người khác thì nó sẽ phải đưa cho những cái người đó những cái đĩa mà nó lưu nội dung đó. So the really important thing that happened in about 1992 was this man developed the World Wide Web. Thì đến năm 1992 thì cái người đàn ông này là người đầu tiên tạo ra mạng internet, World Wide Web. So this is important because the World Wide Web meant that people could connect their computers to each other and share their creations with each other through the internet very easily. Thì cái sự ra đời của World Wide Web rất là quan trọng vì nó đồng nghĩa với việc là bây giờ người dùng máy tính có thể chia sẻ các cái nội dung qua mạng, qua internet cái rất là dễ dàng. That's really important because what it did was that it started to make the internet much more creative. Nó cũng rất là quan trọng, cái sự ra đời của World Wide Web rất là quan trọng tại vì nó làm cho cái việc sáng tạo ra các cái nội dung trên internet nó trở nên sáng tạo hơn, dễ dàng và sáng tạo. So most people here won't remember this. It probably was before you were born, but this is a website called GeoCities. GeoCities. Yeah. Cái trang web này là có thể là nó được tạo ra trước khi mà mọi người đẻ, mà nhìn nó sẽ như thế này, mà nó là trang web GeoCities. So this was before Facebook or any social media. Cái trang web này nó được tạo ra trước cả Facebook hay là những cái mạng xã hội khác. So people could connect their computers up to the internet, and then they could make their own web pages. Đây là một cái trang web giúp cho mọi người có thể kết nối vào mạng internet và tạo ra các cái trang web khác. And people would make all kinds of silly web pages about all kinds of things. It was just crazy, and most of them were very ugly web pages. Từ cái trang web này mọi người hãy tạo ra các cái trang web rất là ngớ ngẩn với cả có thiết kế nó dị rồi. This one's a very good example of a GeoCities web page. Đây là một cái ví dụ điển hình của GeoCities, cái web GeoCities. If I showed you some normal GeoCities web pages, you would be amazed at how bad they are. Nếu mà mình mà xem một cái web của GeoCities bình thường đây mình sẽ rất là bất ngờ vì cái độ xấu của nó. So this kind of continued, like people making things. Then we started to see services, like a really big service that you may have heard of before called MySpace. Became quite popular in about 2000, 1999, about that time. Thì vào khoảng năm 1999 hoặc những năm 2000 thì lúc đấy có một cái mạng xã hội nó tương đối là nổi tiếng, nó được gọi là MySpace. A lot of bands had their material on MySpace. You would listen to their songs on MySpace. Có rất nhiều các cái ban nhạc mà họ có sản phẩm của họ
với âm nhạc ở trên cái nền tảng MySpace. And it made it a little bit easier for people to create web pages, so you didn't need to have as much technical knowledge. Tại vì cái sự phát triển internet và web thì mình tạo ra các cái web page rất là đơn giản. We started to see other kind of websites that let people be creative online. So we started to see websites like YouTube in 2005, so that people could put their videos on the web. Thì mình ví dụ như là cái sự phát triển của web internet, nó có thêm ví dụ nữa, đấy là nó giúp cho mọi người tạo ra các cái trang web để sáng tạo nội dung rất là dễ dàng, nên là từ đó nó dẫn đến cái sự ra đời của YouTube vào năm 2005. Another website called Flickr let people put their digital photos online to share with other people. Ngoài ra là có một cái trang web dùng để chia sẻ các cái hình ảnh, nó gọi là Flickr. And so companies started to be able to make money from people wanting to share things online. Và lúc này thì bắt đầu có các cái công ty họ muốn kiếm lợi nhuận từ việc tạo ra các trang web làm nền tảng cho những người mà muốn chia sẻ nội dung mà họ tạo ra. So all these things were generally called Web 2.0. Thì đấy là cái web lúc đó được gọi là web 2.0. So Web 2.0 is the idea that instead of you having to make a very sophisticated website all by yourself, you can just sign up for a website and then you can use the website to easily upload files or write things. Thì cái web 2.0 này là nó nói về cái việc thay vì mình phải tự tạo ra một trang web để làm những cái thứ mà mình muốn, chia sẻ nội dung mà mình muốn, thì mình chỉ đơn giản là mình đăng ký vào một cái trang web nó đã có cái tính năng đấy rồi, và mình trên cái trang web đó thì mình có thể chỉ đơn giản là việc đăng tải hay là viết nội dung trên cái web đấy luôn, không cần phải tự tạo cho mình riêng một trang web để làm việc đó. So these early things like Flickr and MySpace that I talked about, they soon started to become things like social media. Thì những cái web như là Flickr này nó dần dần trở thành một cái gọi là mạng xã hội. So websites like Facebook or Twitter or all of the different social media apps that are out there all started coming about as a natural next step from this. Thì những cái mạng xã hội như kiểu Facebook, Instagram các thứ thì nó như là một cái bước phát triển hiển nhiên bắt đầu từ những cái mạng xã hội như kiểu Flickr và MySpace. So that was important, but there was one other really important development that kind of made everything come together. Có một cái gọi là một điểm rất là quan trọng giúp mọi thứ nó hoạt động. And that was mobile computing. Và đấy là nó gọi là mobile computing, là các thiết bị điện tử mà có thể mang đi được ấy. Mobile ở đây là liên quan đến mobility, là có thể cầm được điện toán di động. So I'll explain what I mean by this because it's a particular phrase we use quite a lot in English to describe the kinds of tools and devices. Does anyone know who this man is? Yeah, everyone knows who that is? Yeah, good. Okay. So this is the very first iPhone. Do you know what year that came out? Yes, 2007. So it's actually like interesting because all of the social media I've been talking about was before the iPhone, and the iPhone was the first smartphone that really brought everything to what we all have now. So that first iPhone was a completely new idea, and it meant that we went from using computers in an office or in our home, in a bedroom or something, to having a computer in the pocket. Thì
cái việc tạo ra điện thoại, ví dụ như cái iPhone đầu tiên này thì là nó thay thế cho tất cả các cái máy tính mà mình dùng ở trong văn phòng, mình dùng ở nhà, thành một cái thiết bị nhỏ gọn mà mình có thể mang đi được. So this is a really, really important thing that happened, because as soon as you can have a computer in your pocket, the world changes quite a lot. Thì có cái điều đặc biệt ở đây là từ khi mà mình có một cái máy tính thông minh đút vừa túi quần thì thế giới nó đã thay đổi, nó sẽ có một bước thay đổi rất là lớn. So think about it this way: your smartphone isn't just a computer; it's also a camera. It's also an audio recording device. It also runs apps. It also lets you take photos and edit the photos on your device. It lets you do, and then it lets you put those onto social media because it's also got 3G or 4G or 5G connection to the network. So it does everything that a computer does, and it's on you all the time. Cái điện thoại thì nó có rất là nhiều tính năng, có thể chụp ảnh, là máy ghi âm, rồi nó cũng có thể sử dụng để đăng tải các cái nội dung đấy lên các mạng xã hội thông qua việc sử dụng dữ liệu di động 3G, 4G, 5G. So think about that little boy with a computer. He's maybe making some pictures on his computer, maybe he's making a little computer game on his computer, and maybe he wants to share that with his friends on floppy disks. Yeah, but now think about what happens with your smartphone. If you take a video of something interesting, you can put it straight onto TikTok or some other social media platform, and everybody in the world can see it almost straight away. Thì có một sự khác biệt rất là lớn ở đây là ví dụ trước là một cậu bé muốn chia sẻ nội dung của mình thì sẽ phải chia sẻ qua các cái đĩa, nhưng mà bây giờ thì cậu bé đấy chỉ đơn giản là thiết kế nội dung rồi đăng tải lên các mạng xã hội thì và có thể là đã có rất là nhiều người có thể tiếp cận được cái nội dung đó. This means that making digital media and sharing our ideas or our imaginations with other people is easier now than it has ever been in human history. Cái sự khác nhau đó nó mang ý nghĩa là bây giờ cái việc truyền tải thông tin, nội dung đến người khác, đến nhiều người nó rất là đơn giản. So think about a lot of the media you use today. Even if we compare it with the media I used when I was growing up. When I was growing up, everybody watched television. And now, when you're using media, probably you're watching videos on your phone. Thì ví dụ như là khi mà thời điểm mà thầy lớn lên, thì mọi người ai cũng xem TV, TV ăn đó. Nhưng bây giờ thì mọi người có thể xem tất cả các nội dung ở trên cái điện thoại của chính họ. And who is making the things that you're watching on the phone? Sometimes it might be a big production studio or an animation company or a movie studio. But a lot of the time, the media you look at on your phone is just made by other people. Thì đôi lúc thì các cái sản phẩm, các cái nội dung mà mọi người xem trên điện thoại thì là do các cái công ty, các cái hãng sản xuất, những cái studio lớn, nhưng mà đa phần thì đó là nội dung tạo ra bởi con người, không ý là tạo ra bởi một cá nhân, không phải tổ chức. So that's where we are now, and you can see how much the world has changed in actually a very short time. Thì đấy là những sự thay đổi rất là lớn trong một cái khoảng thời gian ngắn. So the question that is always important for digital media, for people who study multimedia or digital media, the question for us to always be thinking about is, what will the next thing be? Ý của thầy rằng là với những người làm truyền thông đa phương tiện, làm liên quan đến media thì họ sẽ có một cái suy nghĩ là cái bước tiếp theo, cái sự phát triển tiếp theo nó sẽ là gì? So we have to kind of predict the future, and we have to kind of work out what the next thing will be so that we can learn about it, so that when that thing becomes popular, we can already make things for that. Thì nó như một dạng của dự đoán trước tương lai để chuẩn bị cho nó, để khi mà cái công nghệ đó
thực sự là xuất hiện thì người ta đã sẽ biết cách để sử dụng nó, để ứng dụng nó tạo ra các sản phẩm. There are probably lots of technologies that are starting to come out. Some might be popular in the future, some might not. We've got augmented reality, AR. We've got virtual reality, VR. We've got even blockchain technology. Thì đã có những cái công nghệ mà trong tương lai thì mình chưa biết được nó có được sử dụng nhiều hay không. Ví dụ như là AR, thực tế ảo này, thực tế tăng cường là VR, thực tế ảo là VR, thực tế tăng cường là AR, có cả blockchain. And so these things I think are important, but I think probably the biggest thing that's going to have an impact on us in the future is AI. Và có một điều thầy nghĩ, có một cái công nghệ mà thầy nghĩ là nó sẽ mang lại nhiều các cái sự tác động, đấy là công nghệ AI, trí tuệ nhân tạo. So this is what I talk about as like smart computers, because at the moment, if I want to do something with my computer, it's just like painting on a canvas. I have to do all the work myself. Thì cái việc thầy muốn nói đây là tạo ra sự AI, tạo ra các cái máy tính thông minh. Thì ví dụ như thầy muốn vẽ thì thầy sẽ canvas, vẽ canvas thì mọi người sẽ thầy sẽ kiểu làm tay ấy, làm thủ công. So I can't say to the computer, draw me a picture of a knight in shining armor. Thì thầy lúc này thì với các cái máy tính thông minh thì thầy chỉ có thể thầy chỉ đơn giản là máy tính vẽ cho một cái bức tranh với cái shining armor, đây là một cái giáp sáng mưa. Ý là nó tương đối là những cái phức tạp ấy, thì bảo máy tính làm công việc rất là phức tạp và cách là chỉ để mô tả cho nó thôi. So the computer's kind of stupid and it's not very smart. Máy tính nó rất là không thông minh. But so with AI, there will come a time which is actually already here, where we can say, I want to draw a picture of a tree or a house, and the computer will draw that tree or a house for you. I don't have to draw the painting myself. Thì đấy, khi mà áp dụng AI vào thì mình có thể ví dụ bảo máy tính vẽ cho cái cây thì nó sẽ có thể làm cái việc đó luôn, mà mình không cần phải là người làm thủ công. So there's all kinds of possibilities that come about through the development of AI, and it's very new, so we don't really know all the different ways that AI might end up working. Thì những cái tiềm năng của trí tuệ nhân tạo thì nó rất là lớn và con người bây giờ chưa thể xác định được tất cả những cái gì mà nó có thể làm. So you probably know about ChatGPT, for example. I can ask ChatGPT to write an essay for me about multimedia, and it will write a long essay for me. Chắc là mọi người cũng đã nghe đến ChatGPT, thì thầy bảo là các bạn có thể, ví dụ như thầy có thể bảo ChatGPT viết ra một đoạn văn nói về truyền thông đa phương tiện, công nghệ đa phương tiện. Then we have tools like Midjourney or DALL-E that let us create realistic or artistic images just by telling it what we want. Hoặc là có một cái công nghệ là Midjourney hay là DALL-E, đó là các cái model, các cái mô hình mà các cái công cụ giúp nó có thể sinh ra các cái hình ảnh rất là chân thực. So this image, for example, was created by Midjourney. Thì đây là cái hình của này trong Star Wars là một ví dụ về sử dụng Midjourney để tự động sinh ra. So these tools let us create all kinds of things, and increasingly more things. So soon we'll be able to create 3D models using just a description, or we'll be able to create animations using just a description. Thì có một cái khả năng là AI cũng sẽ hỗ trợ con người tạo ra các cái mô hình 3D hoặc là các cái animation bằng việc chỉ với việc là mình mô tả nó, mình cho nó các cái thông tin thì các cái model, những cái mô hình để nó có thể tự sinh ra các cái hình ảnh 3D hoặc là animation. So maybe in 10 years from now, if you wanted to create an animation, you might just be able to describe to a computer what you want to see on the screen, and the computer will do all the hard work of drawing each frame and animating everything all for you. Thầy bảo rằng là không ai biết rằng có thể là 10 năm tới khi mà bạn muốn
tạo ra một cái video animation, mình chỉ cần mô tả nó thì máy tính nó sẽ tự tạo ra nó sẽ tự vẽ các cái frame và tạo các cái chuyển động trong các cái frame này. So imagine you have an idea for a computer game, and you really want to make this computer game. But to make that computer game, you have to be able to draw the graphics, create the sounds, write the programming code to make everything work on the screen. So you might have to learn Unity, or you might have to learn Unreal Engine, and then years and years of learning and lots of skill and talent. But then what might happen is that in the future, you might be able to just explain to a computer what you want that game to be, and it can create that game for you. Và tương tự với việc tạo ra các cái trò chơi điện tử thì ban đầu ví dụ bây giờ sẽ có rất là nhiều công đoạn là thiết kế đồ họa này, thiết kế các cái hệ âm thanh này, xong rồi hình ảnh cho nó. Thì bây giờ có thể là với công nghệ AI thì mình chỉ đơn giản là mình lại mô tả các cái mô tả cái game đó nó sẽ như thế nào, và các cái model AI nó sẽ tự tạo ra các cái trò chơi như thế. But this raises all kinds of important questions and some problems for us. One question that people ask, especially people in creative fields, is will AI replace us? Will it take our jobs away from us? Lúc này nó lại nổi lên một vấn đề là có một câu hỏi rằng liệu công nghệ trí tuệ nhân tạo nó có thay thế được con người không? If I can just tell a computer I want this animation, then why do we need animators anymore? Nếu như mà thầy bảo máy tính là tạo ra một cái animation thì mà máy tính có thể làm được, thì liệu thầy có cần một người thiết kế các cái animation được không? So if you understand the history of digital media, like I've talked about today, you can kind of see an answer to that question. As digital media creators, our job is not to learn how to use software. Our job is to imagine things and share that imagination with other people through some medium. Thì với các cái ví dụ mà thầy đã lấy từ trước là về định nghĩa về truyền thông công nghệ, truyền thông đa phương tiện là gì, thì việc của mình không phải là việc học cách sử dụng các cái công cụ để tạo ra sản phẩm, mà việc của mình là tưởng tượng ra những cái gì có thể xảy ra, những cái gì có thể làm được. Sometimes we become so focused on the tools that we use to do that, we forget that really all we're trying to do is share our imaginations with other people. Thì đôi lúc mình sẽ tập trung vào cái việc, mình quá tập trung vào việc học cách sử dụng công cụ để tạo ra sản phẩm, mà mình quên đi mất rằng là cái việc chính của mình là tưởng tượng và chia sẻ các cái suy nghĩ đó, các cách để tưởng tượng bằng cách để mình chia sẻ các cái trí tưởng tượng của mình, suy nghĩ của mình. So, if you think about digital media as that, as sharing our imaginations, then AI is really great because it just makes it easier for us to share our imaginations. It doesn't matter that we don't need to animate anymore. Thì khi mà mình coi cái việc thiết kế tạo ra nội dung kỹ thuật số thì là việc truyền tải thông điệp, truyền tải các trí tưởng tượng, chia sẻ những trí tưởng tượng của mình, thì lúc này công nghệ AI nó rất là tốt, tại vì nó giúp cho cái công việc đó của mình trở nên dễ dàng. So I think there's still some other problems or questions that could be asked about AI. There's lots of questions, but one that is quite important at the moment is the idea of artificial intelligence and ownership. Bây giờ lại cũng có một vấn đề nổi lên là về trí tuệ nhân tạo và cái quyền sở hữu của trí tuệ nhân tạo. So AI works by learning from a bunch of material that we already have, which we call training data. That training data could be, in the case of ChatGPT, hundreds and hundreds of books, or in the case of Midjourney or DALL-E, it's hundreds or millions of images. Thì trí tuệ nhân tạo này là nó được hình thành bởi việc huấn luyện máy tính, huấn luyện các cái mô hình dựa trên một lượng rất là lớn các cái dữ liệu mà mình đã có sẵn. Ví dụ
như với ChatGPT thì nó sử dụng dữ liệu là rất là nhiều nội dung, rất là nhiều các cái quyển sách. A lot of the data that ChatGPT uses comes from books that have been illegally put online where the authors haven't been paid for their work. Thì có trong các cái dữ liệu huấn luyện training data mà được dùng để huấn luyện ChatGPT đấy, thì có rất là nhiều quyển sách mà nó không hợp pháp, tại vì nó sử dụng các cái nội dung mà được up trái phép lên mạng mà không được, tức là không được sự cho phép của tác giả. So some people say that AI writing or AI picture creation is unfairly taking other people's work. Thì nhiều người cho rằng việc các cái nội dung mà AI tạo ra này, các cái nội dung text AI tạo ra hay là các cái bức tranh AI vẽ lên ấy, thì nó đang là vi phạm, là kiểu lấy những cái sản phẩm của những người trước đã dùng rồi, thì nó là tự trái phép. So there are different opinions about whether AI is original work or whether it's using other people's work, and we're still trying to work out in our society what the ethics are around this and what the law is around this. Thì tại vì nó có thể là vi phạm những cái việc là lấy nội dung của người khác đã làm rồi, nên là mọi người đang các cái cấp quản lý là đang tìm hiểu về luật và các cái nói chung là tìm hiểu về các cái luật mà liên quan đến AI, nội dung do AI tạo ra. So all new technologies raise new questions, new challenges and new possibilities. AI is just one example of a new technology that will almost certainly have a very big impact on the sort of work we do in the future. Các cái công nghệ mới này nó cũng có những các cái vấn đề, và AI chỉ là AI cũng nằm trong số đó, và nhưng mà nó là cái công cụ mà đã và đang có những cái tác động rất là lớn lên thời đại bây giờ. So I'm almost finished. With digital media, we have one of the most powerful tools ever developed to share our imaginations with other people. Thì với công cụ kỹ thuật số, truyền thông kỹ thuật số, thì mình có nó là một trong những công cụ tốt nhất, mạnh mẽ nhất để mà truyền tải các cái thông điệp, truyền tải những cái suy nghĩ của mình tới người khác. Because computers treat all information in the same way, digital media is not just one single kind of media. It's lots of different things. Vì máy tính nó coi tất cả các cái dạng dữ liệu, hình ảnh, chữ viết, âm thanh đều ở dạng số, nên truyền thông đa phương tiện, nó công nghệ truyền thông, công nghệ kỹ thuật số thì nó không chỉ là một dạng truyền tải nội dung, không chỉ truyền tải một dạng nội dung, mà nó có thể truyền tải rất nhiều dạng nội dung. Games, interactive stories, creative programming, digital drawing, any form of expression that requires a computer to create it, but also to consume it, is digital media. Những cái trò chơi điện tử hay là những cái story trên Facebook thì nó, hay là bất cứ một cái dạng thể hiện nội dung nào khác, thì nó mà tức là những cái nội dung như kiểu là trò chơi điện tử này, những cái story ở trên Facebook, Instagram các thứ ấy, thì bất cứ nội dung nào mà nó yêu cầu có sự sử dụng của máy tính ấy, thì nó đều là hai chiều. Ý ở đây là nó vừa có thể được sử dụng và thứ hai là nó cũng có thể được xây dựng để truyền tải, tạo ra và truyền tải. Regardless of whether we use a wall in a cave or a digital computer to share our imagination with other people, we always share our imaginations. This is something that separates human beings from other creatures on the planet. Thì với cái ý tưởng là việc digital media thì là ý tưởng của nó là về việc truyền tải những cái suy nghĩ, những cái trí tưởng tượng của mình đến người khác, thì đấy là cái điều mà chỉ có con người mới làm được, người mới định được. So as new technologies like AI or mixed reality or blockchain come along, it's only natural that we will look at these new technologies and ask ourselves, how can we use these technologies to share our imaginations with other people? Thì
cách tiếp cận với, tức là hiện tại nó có rất là nhiều các cái công nghệ được sử dụng trong digital media rồi, thì bây giờ cách tiếp cận của mình nó là làm thế nào để mình sử dụng các cái công nghệ đó để truyền tải các cái suy nghĩ, các cái thông điệp mà mình muốn gửi cho mọi người. So digital media is using these digital technologies, these computers, to share our imaginations with other people. And as the computer technology develops, so too will digital media. Còn về digital media thì nó là cách mà mình sử dụng các cái công nghệ máy tính như là để mà tiếp tục phát triển và để mà tiếp tục phát triển các cái công nghệ đó và để truyền tải cái share, để truyền tải cái suy nghĩ của mình thông qua các nên là truyền tải thông điệp một cách hiệu quả nhất. Thank you very much for listening to me today. And thank you, Luke, for the hard work of translating. That's much harder than Nếu mà các bạn có câu hỏi thì cứ giơ tay. So I think one of the big changes we've seen since digital technology has become more popular is older forms of media have stopped being used as much. So young people don't read newspapers. Okay, young people don't even watch television very much. And so that means that all the traditional ways of being a journalist, for example, of writing for a newspaper or being in front of a camera on a news TV show are becoming less and less popular. And I would say in the future, we're not going to see that kind of thing. I think that's going to go. But what you have to understand is that there's a reason people used to read newspapers. There's a reason people used to watch television news. And that was because they wanted to know what was happening in the world. And they need people who find out about what's happening in the world and who collect that information and share it with them in a way they can understand. So the thing that we do, so the thing that a journalist does, which is to find out information and share it with people, is still just as important as it always was. It's just that the way that we do that changes. So now in the future, it may be that journalists do more podcast work, or maybe they do more TikTok-style journalism, or maybe they do more YouTube-style journalism. The way that we do the journalism changes, but the thing that we do stays the same. And I think that's the big change. It's not like no one will ever want to get news anymore. People will still want news. We just have to remember that people are going to get news in different ways. So it's important to learn new technologies and new techniques if you're interested in journalism. When you explained the definition of digital media, I noticed that you explained it as, what is it? The creation of content on a digital platform. So how is it different from digital marketing? Okay, so I would say that digital marketing could be a form of digital media, but the intent of marketing is to sell product, or to sell an idea, to make people believe in something, or to desire something. So obviously, when I'm telling a story, I can tell you a story that you will love and you will want to be part of that story. But I can also tell you a story that's horrible, that you don't want to be part of, that teaches you something about human beings. Okay? So there are lots of stories like that, which are horrible stories, but they're really important stories. So marketing can be done with digital media, or lots of different media, but the intent of digital marketing
is to always to sell something, create demand or desire for something, whereas the intention of digital media could be just art, to express beauty or to express pain or sorrow, or to tell a story that doesn't really matter but is entertaining or engaging. So I would say digital marketing is a component of digital media, not one use of digital media. But digital media is like the medium that you use to communicate a thing, whereas digital marketing is the intention that you have behind doing it. I have 2 questions. Excellent. Yes. First, recently we have seen the very fast development of AI technologies, and although you mentioned that in the seminar that imagination is the main key for the creator. However, with the development of AI recently, the number of creators will be increased by the AI advancement. So do you think that the AI will replace, gradually replace the people to produce the multimedia products? Yeah, okay, so there's a few different responses I have to that. One is that sometimes, yes, there's some kinds of production work that people do which could be just as easily done by a computer. So product shots, right? So I want to sell a face cream, so I put the jar of face cream on a nice backlit environment, and I get my camera and I take photos of it, and that I can generate with AI very easily, and the two things will look exactly the same. So that, in a way, is not really good use of your ability as a creative person. Whereas when we come to art, for example, I don't care about quality as much as I care about what it means. And an AI can't create meaning for humans because an AI is not human. So I think when it comes to art and creative expression, then humans will always still need to be there. Also, we can make a comparison between things in the past. If you think about in the 19th century, when photography was developed, there were a bunch of people whose job it was to paint portraits of people, right? So that we had a likeness of that person you could hang on your wall and remember what people looked like. And then when photography came along, all of a sudden people said, well, maybe we're going to replace the portrait photography with photography, because photography is faster and it's better and blah, blah, blah. But of course, then we realised that, well, photography can't do everything that a portrait photographer does, because what a portrait photographer does is they look at the person, they think about the person, and they think about their personality, and they choose the way they express that person in a way that a camera can't capture. So yes, a camera can capture a likeness of a person, but what happened was that the way we painted changed. And if you look at the work of people like Picasso started painting the Cubism movement. They started painting people at different angles at the same time and choosing radically different ways of thinking about things that the camera can't do. So I think while the technology will replace some kinds of work, there's other kinds of creative work that it won't replace. And there may be new kinds of creative work that people develop that we can't even imagine yet, which people develop because they're motivated by the new technology to think differently about things. So it's kind of exciting, I think, yeah. Yes, thank you for the questions. The second one is that you mentioned that some technologies can be used in digital media like blockchains, XR, AI, etc. So does all the multimedia have to know about these technologies? Yeah. So if you're studying multimedia, do you need to know about everything? Yeah. No, I don't think so. I think most people can't know everything. But I think it's important to be aware of everything and to have at least a basic understanding of how those things work, even if you can't make them yourself. It's a little bit like, when you're driving a car, you kind of don't know how the engine works, right? Most people don't know how the engine works. But they know that there's an engine in the car, and they know
that's what makes the car move. The thing you need to watch out for is, as a creative producer or as anyone with any technology, is you never want to find yourself in a situation where the technology becomes a magic box. You know, if a caveman picks up a mobile phone and looks at it, it's magic. They have no idea how it works. It's like a rock that has light coming out of it or something. How can you understand that? But for us, we know that there's little pieces of electronics inside there. And maybe you don't know exactly how the electronics works, but you know roughly that's what it is. It's not magic, it's just science, right? So it's the same with VR or AR. It's not important for you to be able to create VR, to know how to use Unity and how to export out to an Oculus headset and blah, blah, blah. For people who really want to do that kind of work, they have to know the detail. But for someone who is interested in multimedia and digital media, it's important that you know the kinds of technologies that are involved and that you understand it's still drawing and painting digitally, it's still creating 3D objects. And that maybe you don't know how to create 3D objects, but you know what sort of tools you might use to do that. You know that there's Blender or 3D Studio Max or Maya or some other piece of 3D software. So you have to be, the hard thing about multimedia and digital media is we have to be quite technically creative, have a broad mind about those things. Thank you very much for your answers. I have some questions. Sure. If I see that digital media they have developed just like a one rocket. So how about like the trees in one? So do you think that it will be vanished or something like that? Because and how can we preserve it by watching digital media like television and analog or newspapers can approach sometimes our audience just like the alien? Yeah, so I think it's not so much that someone's coming along and saying everyone has to use digital media now. What happens when a new technology comes along is that if people don't enjoy the technology, they don't find some use in the technology, they just don't do it. And we don't remember any of the technologies that didn't take off. There was a way of listening to music called the Microsoft Zoom. Do you know about Microsoft Zoom? No, you've never heard of it before, right? No. Laser discs. Does anyone know what a laser disc is? Yeah. Like it's a big disc like this, like the size of an LP record that you would put into, like you would feed it into like a big tray, and then you would watch videos on it, movies on it. It was like the high quality video technology of the future, and it was replaced by DVD and Blu-ray. Okay, so and then streaming media. So there are lots of technologies that have been developed over the years that didn't get very popular. They stayed kind of unpopular. And then there are other technologies that became very popular. And they become popular because people love them. People find them very valuable and useful, and so they start using them. And so it's not like somebody says everyone has to use this technology now, and so everyone has to use that technology. It's more like a technology comes along and people start using it because they love it. Now, you asked about old people, what happened? Are we going to see grandmas using TikTok and that sort of thing? Maybe, like some grandmas will, right? And so I've seen lots of old people using various, all sorts of crazy new things. But there'll also be those old people who are traditional, they still want to read newspapers, they still want to watch their television news. And I think what will happen is that there will continue to be those people watching television news, but there'll be fewer and fewer and fewer of them. And as there's less and less and less, there'll be less demand for those things, and it will become more and more expensive to create those things. So we'll see them less and less. There'll probably come a time when there'll be old people who want to get their newspaper and they can't buy a newspaper anymore because they don't want to be backing. This is capitalism, right? This is the way the market makes things go away, for good and bad. And I think that, while there are people who want to make things, there will be those things. And there may be someone who decides to keep making newspapers, and they don't care that only 5 people are reading the newspapers. They'll keep making those newspapers. So I think,
You know, but if nobody's reading newspapers anymore, when they stop making newspapers, it doesn't matter. Because no one wants it. Just like you don't go into caves anymore. You're like, you don't go, oh, it's 5 o'clock, time to go to the cave and look at the cave painting. Right? It's not something you do because, you know, caves are an old technology, you don't use that anymore.